Xin chào các bạn, tôi là Trương Văn Hòa đây. Ở video ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ với bạn về cái chiến lược marketing triệu đô. Đây chính là hệ thống bán hàng đỉnh cao mà tôi đã áp dụng trong suốt 6 năm qua. Và tôi đã triển khai hệ thống này từ năm 2014. Và cách đây hơn 10 năm về trước thì nếu như bạn muốn bán hàng online thì bạn sẽ làm như sau. Hầu hết mọi người sẽ làm như sau. Đầu tiên là bạn sẽ chạy quảng cáo, hoặc là bạn đăng bài Facebook, hoặc là bạn viết blog website. Sau đó bạn sẽ đưa cái lưu lượng truy cập này vào thẳng trang bán hàng. Đó, đây là cách làm của ngày xưa, cách đây hơn chục năm về trước. Tức là bạn chạy quảng cáo, bạn đăng bài Facebook này, sau đó bạn bán thẳng luôn. Đó, bạn mời người ta vào trang bán hàng luôn, hoặc là bạn bán thẳng trên Facebook, hoặc bán thẳng trong quảng cáo, đúng không ạ? Ok. Thế thì cái chiến lược này ấy, ngày hôm nay nó đã không còn hiệu quả nữa. Nếu như ngày hôm nay ấy, tại thời điểm bây giờ bạn làm theo chiến lược này ấy, thì không hiệu quả, mất tiền và cái chi phí của quảng cáo của bạn không đem lại hiệu quả. Bởi vì ngày nay đã có quá nhiều người kinh doanh online rồi, đã có rất nhiều người nhà kinh doanh online, người bán hàng online, và mọi người đều là chạy quảng cáo sau đó bán hàng luôn. Nếu làm theo cách này ấy, thì tỷ lệ chuyển đổi cực thấp và bạn mất tiền quảng cáo và không đem lại hiệu quả. Bởi vì cái xu hướng của marketing, xu hướng của thị trường đã thay đổi rồi, đúng không ạ? Ok. Và cái cách làm này nó không đem lại hiệu quả nữa. Nếu như bạn đang chạy quảng cáo để bán hàng luôn, hoặc nếu như bạn đang dùng YouTube, dùng Facebook để đăng bài quảng cáo bán hàng luôn, thì lời khuyên của tôi đó là dừng ngay việc đó. Và bởi vì nó làm mất tiền, mất thời gian của bạn và không đem lại hiệu quả. Và ngày hôm nay tôi giới thiệu với bạn về cái chiến lược marketing triệu đô. Tôi gọi đây là marketing triệu đô, và bởi vì có rất nhiều người, những cái bậc thầy về marketing trên thế giới, họ cũng áp dụng theo cái quy trình, cái chiến lược này. Và tôi đã mang nó về Việt Nam, cũng như tôi học hỏi từ rất nhiều người thầy, và tôi đã áp dụng trong suốt 6 năm qua hàng trăm những cái chiến dịch về bán hàng. Và sau đó tôi tổng hợp đúc kết những cái kiến thức hay của những cái bậc thầy và những cái kinh nghiệm thực chiến của tôi, và tôi tạo ra một cái quy trình, cái chiến lược marketing hiệu quả như thế này. Đầu tiên ấy, thì bạn sẽ bạn sẽ tạo ra lưu lượng truy cập từ những kênh như là Facebook, Google, hoặc là chạy quảng cáo từ blog, website, hoặc là từ những video trên YouTube. Thì đây chính là cái hệ thống lưu lượng truy cập, và sau đó bạn dẫn cái lưu lượng truy cập vào cái trang quà tặng. Đó, vào trang quà tặng. Và trang quà tặng này bạn sẽ tặng cho khách hàng tiềm năng của bạn một món quà, một cái món quà, và sau đó họ tải về và bạn có được cái thông tin của khách hàng. Đó, thì đây chính là cái chiến lược rất là tuyệt vời đó mà tôi muốn chia sẻ với bạn. Bạn không bán hàng ngay, tất cả công việc như là Facebook, Google, chạy quảng cáo, blog, YouTube, vân vân, tất cả cái lưu lượng truy cập này bạn không được bán hàng ngay. Hãy nhớ điều này. Và việc của chúng ta đó là gì ạ? Tặng cho họ một món quà, sau đó chúng ta lấy được thông tin của họ, và sau đó chuyển họ đến cái hệ thống, tôi gọi đây là hệ thống automation. Hệ thống này được gọi là hệ thống automation, tức là hệ thống tự động hóa. Hệ thống này tự động hóa chăm sóc khách hàng, tự động hóa bán hàng. Và hệ thống này có thể là 3 cái video như của Z Coker, cuốn sách của Z Coker tung sản phẩm, thì bạn sẽ được học là cái chiến lược ra mắt sản phẩm, đó là 3 video, đúng không ạ? Và sau hết 3 video này thì bạn sẽ bán hàng. Và hoặc bạn có thể sử dụng cái chuỗi email, bằng công cụ email để gửi thư hàng ngày cho khách hàng, vân vân. Có tóm lại ở đây cái hệ thống automation này thì bạn có thể dùng rất nhiều cách thức khác nhau, nhưng tóm lại vào hệ thống này là để chăm sóc, để xây dựng lòng tin. Hệ thống này có nhiệm vụ là để chăm sóc, xây dựng lòng tin, xây dựng mối quan hệ với khách hàng của mình trước khi bạn bán hàng. Đây chính là mấu chốt của vấn đề. Bởi vì hầu hết mọi người đó là chạy quảng cáo bán hàng luôn. Như bạn biết rằng những cái video trước, video trước của tôi có chia sẻ với bạn rằng cái quy trình bán hàng marketing bây giờ nó không còn là bán trực tiếp nữa, mà bạn cần phải thông qua một cái quy trình, đó là biết, thích, tin, ngưỡng mộ, mua hàng.
Khách hàng chỉ mua hàng khi họ biết bạn là ai, họ chỉ mua hàng khi họ thích bạn, họ tin tưởng bạn. Ok, cho nên bạn cần phải có cái quy trình, đó là xây dựng mối quan hệ với khách hàng. Bạn phải xây dựng mối quan hệ trước khi bán hàng. Và tôi gọi quy trình này đó là quy trình automation. Và cái hệ thống này bạn có thể sử dụng các công cụ, hiện nay có rất nhiều công cụ để làm được, đúng không ạ, để giúp cho bạn. Còn nội dung và kịch bản video, nội dung như nào, cái chuỗi kịch bản như nào thì bạn cần phải tham gia cái chương trình khóa học email follow funnel của tôi. Tôi sẽ hướng dẫn cho bạn chi tiết về cái chiến lược, quy trình, kịch bản trong cái nội dung tự động này. Ok. Và khi mà khách hàng trải qua cái bước quà tặng này thì tức là bạn đang giữ chân được khách hàng của khách hàng tiềm năng ở lại với mình, đúng không ạ? Còn nếu như bạn chạy quảng cáo trực tiếp thẳng vào đây thì khách hàng bấm tắt website đi thì bạn sẽ mất cái thông tin khách hàng, và đó bạn muốn có khách hàng truy cập vào website lại thì bạn lại phải chạy trả tiền cho quảng cáo, và đấy là lý do khiến bạn bị mất tiền và không đem lại hiệu quả. Còn là cái hệ thống quà tặng này có nghĩa rằng là bạn đang xây dựng một cái tệp, một cái cộng đồng khách hàng đó. Khi mà họ nhận quà của bạn tức là họ đồng ý vào hệ thống email của mình đó, và bạn sẽ lấy được cái list email của họ hoặc là list thông tin khách hàng của họ đó. Bạn cần phải đưa họ qua cái hệ thống quà tặng này, và quà tặng này phải có giá trị cực kỳ cao. Còn nếu như giá trị bình thường thôi mà ai cũng có ngoài kia thì không đem lại hiệu quả, nó không còn hiệu quả nữa. Ok đó, và tôi gọi đây là chiến lược money in the list, và tôi đã chia sẻ với bạn ở những video trước. Đó là tiền nằm trong danh sách, tiền nằm trong cách bạn trao giá trị trong mối quan hệ. Thằng nào có nhiều mối quan hệ hơn, thằng đó nhiều tiền hơn. Thằng nào có nhiều list khách hàng hơn, thằng đó bán được nhiều hàng hơn. Thằng nào có nhiều khách hàng tiềm năng, thằng nào có nhiều người ở trong mối quan hệ thì thằng đó bán được hàng. Các bạn hiểu không ạ? Đó là cái cuộc chơi của marketing ngày hôm nay. Thằng nào sở hữu list khách hàng nhiều hơn thằng này thắng. Cho nên trong marketing chỉ giải thích một việc duy nhất, đó là xây dựng danh sách khách hàng tiềm năng. Trong marketing hiện nay chúng ta phải tập trung vào việc xây dựng danh sách khách hàng tiềm năng. Và cái hệ thống này của tôi thì tất cả流lượng truy cập phải phải chạy qua cái bước đó là xây dựng danh sách khách hàng tiềm năng. Đó là họ sẽ vào cái trang quà tặng của tôi, họ nhận món quà, họ download về, họ tải về. Sau đó tôi mới tiếp tục chăm sóc và gửi cho họ những cái bản tin qua email hoặc là chuỗi những cái video để xây dựng lòng tin và mối quan hệ. Và sau đó tôi mới tiếp tục tôi mới mời họ vào trang bán hàng. Và sau khi mời họ vào trang bán hàng này thì tỷ lệ chuyển đổi bán hàng rất là cao. Đó. Và sau khi bán được hàng xong thì chúng ta mới chăm sóc và bán thêm cho họ. Đúng không ạ? Đây chính là bí mật của kinh doanh, bí mật của marketing mà tôi tiết lộ với bạn ngày hôm nay. Tuyệt vời không ạ? Ok, và trong hệ thống bán hàng này chúng ta sử dụng những trang landing page trình bày nội dung bán hàng. Và tôi có cái khóa học đó là hướng dẫn 12 bước viết kịch bản bán hàng đỉnh cao ở trên Làm Giàu 27, bạn có thể tìm hiểu nó. Và tôi sẽ hướng dẫn bạn cách để thiết kế một cái kịch bản bán hàng hiệu quả, được đúc kết hàng trăm những cái chiến dịch. Bạn sử dụng những cái hệ thống về landing page này, tạo ra một cái website để giới thiệu bán hàng. Đó, bạn có thể bán trực tiếp trong hệ thống email, hoặc bạn có thể bán trong những cái chuỗi video của bạn, vân vân, hoặc là bạn có thể bán trong webinar. Đó. Và ở hệ thống Money in the List này hệ thống Money in the List này tôi sẽ sử dụng trang landing page để tặng quà, và tôi sẽ đóng gói những cái món quà tặng mà khách hàng có thể download về. Đó, họ điền thông tin email, tên của họ vào đây, sau đó họ download về, tải về. Và trong hệ thống automation này thì tôi sử dụng công cụ CRM hoặc là công cụ email marketing tự động, hoặc là cái công cụ đó là webinar để xây dựng mối quan hệ. Ok, và sau đó tôi lại mời họ vào trang hệ thống bán hàng. Tiếp theo họ mua hàng xong thì tôi sẽ chăm sóc họ và bán thêm cho các sản phẩm khác cho họ. Đó. Và như vậy khi bạn có được một khách hàng, bạn sẽ bán được nhiều sản phẩm cho họ, thay vì bạn chạy quảng cáo và sau đó khách hàng ra đi và bạn không có thông tin để chăm sóc lại. Và như vậy bạn muốn có khách hàng vào website của bạn thì bạn lại phải trả tiền cho quảng cáo. Đây chính là lý do khiến cho những nhà quảng cáo hiện nay mất tiền, không đem lại hiệu quả, tỷ lệ chuyển đổi thấp. Và với cái hệ thống bán hàng đỉnh cao này của tôi thì
nó sẽ giúp cho bạn tăng cái tỷ lệ chuyển đổi lên rất nhiều. Tỷ lệ chuyển đổi có khi là 10% đến thậm chí là 80%. Những ai mà đã vào hệ thống này rồi thì hầu hết đa phần họ sẽ tin tưởng rồi, họ yêu mến và họ ra quyết định mua hàng ngay. Ok, và như vậy là ngày hôm nay tôi đã chia sẻ với bạn về cái chiến lược chiến lược marketing triệu đô và hệ thống bán hàng đỉnh cao của tôi. Và hệ thống này tôi cũng được gọi nó là hệ thống gọi là build trust, hệ thống build trust. Đầu tiên trong marketing bạn cần phải khiến cho mọi người biết đến mình càng nhiều càng tốt, đúng không ạ? Thì ở đây hệ thống lưu lượng truy cập này nó đến từ rất nhiều các kênh marketing, đó là để khiến cho khách hàng biết đến bạn càng nhiều càng tốt. Sau đó bạn cần phải khiến cho họ thích bạn. Thì ở đây hệ thống Money the Need này thì bạn sẽ tặng cho họ một món quà, bạn trao giá trị trước, bạn cho đi trước. Bạn hướng dẫn cho họ một cái gì đó, hoặc là bạn tặng cho họ một cái chương trình đào tạo, những cái ebook, những cái phần mềm hoặc cái công cụ nào đó để cho họ tải về. Và tôi gọi hệ thống này là hệ thống xây dựng cái sự yêu thích của khách hàng với bạn. Đó. Rồi tiếp theo hệ thống tạo lòng tin này để giúp cho họ gia tăng lòng tin với người bán hàng, với thương hiệu của bạn. Đó. Và cuối cùng thì mới là bán hàng. Đó. Và bán hàng xong lại chăm sóc và bán thêm cho họ những sản phẩm khác. Và cứ liên tục như vậy, hệ thống này cứ lặp đi lặp lại liên tục như vậy. Và đây chính là hệ thống mà nó tạo cho tôi những khách hàng tự động, và những cái công việc bán hàng của tôi nó được diễn ra hoàn toàn gần như là tự động hóa. Và tôi có nhiều thời gian hơn để đi du lịch khắp nơi trên thế giới. Và trong doanh nghiệp của bạn, trong hệ thống kinh doanh của bạn, khi mà bạn xây dựng được hệ thống này thì bạn sẽ gần như là tự động hoàn toàn công việc marketing và bán hàng. Đó. Và khi bạn thiết kế được hệ thống này thì bạn sẽ đưa doanh nghiệp của mình lên một tầm cao mới và giúp cho doanh nghiệp của mình phát triển, gia tăng tỷ lệ chuyển đổi mua hàng và gia tăng được cái doanh thu lên rất nhiều lần. Ok, và hãy theo dõi tiếp những video của tôi ở trong chương trình đào tạo này. Và bạn có thể tìm hiểu thêm thông tin về tôi ở trên lamgiàu247.com. Ở trên đó thì tôi có chia sẻ rất nhiều những cái bài viết và video hay về marketing. Và bạn search Trương Văn Hòa ở trên YouTube để đăng ký theo dõi kênh YouTube cập nhật những cái video mới nhất của tôi. Và xin chào, hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.